sẽ bình luận về chủ đề Daniel Wright đáp trả cờ gắt cựu sao MU. Ngôi sao của Arsenal Daniel Wright mới đây đã có màn đáp trả cờ gắt cựu sao MU Roy Keane sau những lời chỉ trích không công bằng. Tiền đạo Daniel Wright của Arsenal mới đây đã bác bỏ những lời chỉ trích từ Roy Keane. Southgate và Redknapp, Roy Keane và các chuyên gia đồng nghiệp của cựu sao MU cho rằng Wright không đóng góp vào số bàn thắng mà Arsenal ghi được tại mùa giải này, điều mà đang ngăn cản Wright trở thành một trong những cầu thủ xuất sắc nhất Premier League mùa giải năm nay. Không thừa khi nhắc lại, Wright ghi 15 bàn và kiến tạo 13 bàn cho West Ham sau 245 trận hồi còn thi đấu tại đây, và kể từ khi chuyển đến Arsenal trong kỳ chuyển nhượng mùa hè năm ngoái, Daniel Wright đã ghi được 6 bàn và có 9 đường kiến tạo ở mùa giải này trong 48 lần ra sân cho Arsenal. Và anh ấy phát biểu trên kênh truyền hình ITV, Kane nói: "Tôi không nghĩ Wright chơi xuất sắc ở mùa giải này. Tôi thực sự không nghĩ như vậy. Tôi nghĩ anh ta chưa thực sự phát huy được phong độ. Wright cần phải làm được nhiều hơn nữa." Đáp trả lại, Daniel Wright tuyên bố những lời chỉ trích về anh không ghi được nhiều bàn thắng là không công bằng. Kane là người có nhiều khả năng ghi bàn của tôi, nhưng nếu bạn nhìn vào số bàn thắng của ông ta, anh sẽ thấy số đó là con số khiêm tốn. Kane được nhớ đến chẳng qua là vì những gì đã làm khi còn là tiền vệ phòng ngự, bởi khả năng đánh trận và sự máu lửa. Wright nhấn mạnh, cũng cần biết, trong 613 lần ra sân cho MU thì Kane đã ghi 77 bàn và 45 đường kiến tạo cho đội tuyển này. Trong khi đó thì Wright ghi 15 bàn và kiến tạo 13 lần cho West Ham qua 245 trận hồi còn thi đấu tại câu lạc bộ này. Và kể từ khi chuyển đến Arsenal trong kỳ chuyển nhượng mùa hè năm ngoái, Daniel Wright đã ghi được 6 bàn và có 9 đường kiến tạo ở mùa giải này trong 48 lần ra sân cho Arsenal. Và phát biểu trên kênh truyền hình ITV, Kane nói: "Tôi không nghĩ Wright đã chơi xuất sắc ở mùa giải này. Tôi thực sự không nghĩ như vậy. Tôi nghĩ anh ta chưa thực sự phát huy được phong độ của mình và anh ta cần phải làm nhiều hơn nữa